ăn 1 tỷ của nó dùng trong 1 tuần hết, bây giờ đòi tiếp thì thằng tồn nó tức nó phải lại to chết. Thành đến rồi. Này bình tĩnh này thì rất bình tĩnh. Lại cái cậu bắn em nhìn nó biết là ai làm. Đấy, chết. Úi trời ơi. Không sao đâu chị ạ. Nó là thế này. Tôi lần này một rồi bong nóng mãi. Giờ nó có kết quả rồi. Giờ đã có sừng rồi. Giờ đã có sừng rồi. Đấy. Mẹ ô tô của nó mẹ 10 tỷ đấy, nên nó bảo bố tôi 10 tỷ đấy, còn giàu hơn của Phan Thị. Không phải đấy, đâu. Cho tôi về cái gì? Nó bảo ô tô 10 tỷ đấy, đâu ít đâu. Giàu hơn của Phan Thị. Còn đấy thằng này với thằng Vũ Bắc đúng không? Lừa thằng này đúng không? Bố lừa rồi đi cả tù mấy lắm. Tại sao nó lại có mặt? Nó sẽ lại không được. Đi dùng nhà tăng tiền. Nó sẽ vàng. Tôi nghĩ không có thể bỏ xuống được. Tôi đã kiểm tra. Phạt phải trả. Có cái đầu cũng sẵn rồi. Trong cái đó khách sạn thôi nó không cần kiểm được. Đó chỉ là đồ không. Tôi thành ơi, cô lắm. Đẹp đấy chứ hả? Mày mặc kỹ đi. Em mặc kỹ đi. Tao làm như thế này để nhắc cho mày biết mày là đứa nào. Cho tôi về bên kia. Mày muốn đi đâu? Cho tôi về bên kia. Đúng à? Đi đâu?
thành cái kiểu đó. Dễ. Chúng mày đi qua ngoài tàu phố hô này hả? Phúc hô đi. Răng có hô đéo nhưng mà phúc hô rồi. Nhé. Hai cái thằng gì là Hùng Bái là võ sư mà. Lần nữa đi gặp thầy võ rồi. Võ sư này. Hùng Cái Lô cũng là võ sư đó. Thế thôi, xong.